Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Buổi tối khi về ký túc xá, đột nhiên bị kéo vào một nhóm ẩn danh. Ngay sau đó nhóm chủ bắt đầu phát hành thông báo. Chào mừng đến với trò chơi thử nghiệm cặp đôi. Các vị sẽ cùng nửa kia của mình cùng tham gia trò chơi này. Trò chơi được chia thành 5 vòng. Chỉ bằng cách vượt qua tất cả các cấp độ trò chơi. Sau đó nhóm chủ dỡ bỏ lệnh cấm. Trong nhóm lập tức bùng nổ. Cái quái gì vậy? Ai đang đùa đấy? Ai tin ai là kẻ ngốc? Tôi muốn rời khỏi nhóm. Cái đó, các bạn có phát hiện nhóm này không thể rời khỏi không? Ngay cả trang này cũng không đóng được. Lão tử không tham gia vào loại chuyện nhàm chán này. Người dẫn chương trình trò chơi, bây giờ tôi trực tiếp đề cập đến việc chia tay. Thì không cần phải tham gia nữa là được. Tin nhắn vừa gửi đi. Bên kia ký túc xá truyền đến một trận tiếng hô. Một người đàn ông rơi xuống. Ký túc xá của tôi ở tầng 1. Đối diện là ký túc xá nam. Khi chuyện xảy ra, tôi vừa nhìn thấy toàn bộ quá trình rơi từ tòa nhà xuống. Tôi giật mình, không dám xem thêm, mà vào trong nhóm xem, thật là náo nhiệt. Không còn ai dám dễ dàng nói lời chia tay nữa. Chủ nhóm lại mở trò chơi kỷ niệm. Chính thức bắt đầu vòng đầu tiên của trò chơi tìm thấy bạn. Lượt chơi tiếp theo đây. Mỗi một nữ sinh đều có cơ hội nói chuyện trong nhóm. Xin vui lòng tìm người yêu của bạn thông qua câu nói này. Không được tiết lộ cuộc sống thật của mình, thông tin của cha mẹ và mọi thông tin thực tế khác. Không cần sử dụng biểu cảm. Tiếp theo đó tôi phát hiện hình đại diện của mỗi chúng tôi, tất cả đều thống nhất thành đáy đen tinh khiết. Trên đó đều hiển thị số màu trắng. Tôi là số 44. Tôi đang chuẩn bị gửi tin nhắn trong nhóm. Tô Hằng đưa tay ngăn tôi lại. Đừng vội. Trước tiên chúng ta xem người khác gửi như thế nào. Cả nhóm im lặng khoảng 1 phút. Số 1 đã gửi tin nhắn rồi. Từ viết tắt Hexi qua Soxy. Tiết lộ tên thật. Vi phạm. Ngay sau đó, số 2 cũng gửi tin nhắn. Chúng tôi đều thích quán trà sữa ở cổng trường. Nhưng tôi uống không đường. Lần nào anh cũng mua có đường. Tiết lộ sở thích ăn uống. Vi phạm. Có tiếng hét phát ra từ các phòng ký túc xá bên cạnh. Tất cả những người bị rớt đều là các bạn học vừa 6 phạm quy định. Nghe tiếng họ ngã xuống đất, trái tim chúng tôi run lên. Quả nhiên ngay cả tiết lộ khẩu vị của mình cũng không được. Miễn là nó tiết lộ thông tin cá nhân thực sự. Không được, tôi nín thở. Ngón tay ấn vào màn hình. Tôi đã chụp ảnh bạn. Và lớn tiếng hô thứ 5 vui vẻ. Gửi xong tôi nhắm mắt lại. Lo lắng và xấu hổ chờ đợi kết quả 3 giây trôi qua. Tôi không sao hết. Mở mắt ra nhìn, tôi phát hiện người đàn ông bên dưới với hình đại diện số 144 nói: hãy nhớ, đây là bạn gái của tôi, số 44 và số 144 hợp thành tổ đội. Nhìn thấy tin nhắn hệ thống, cuối cùng tôi đã thở phào một hơi thở. Tôi và bạn trai thường chụp ảnh nhau. Ví dụ như khi bạn trai chụp ảnh tôi vào thứ 2, nói là tôi chụp ảnh bạn, liền nói rằng thứ 5 thật là phiền. Cho nên tôi mới nghĩ ra câu nói này. May mà thành công. Bên cạnh Tô Hằng cũng nhanh chóng gửi tin nhắn. Cũng thuận lợi thông qua cấp độ đầu tiên, nhưng có rất nhiều người thất bại. Một số là 6 phạm, một số bị nhầm lẫn. Trong nháy mắt đã có hơn chục cặp đôi thất bại. Tôi và Tô Hằng ngồi xuống phân tích tình hình hiện tại. Trước mắt biết được sự thực là chỉ có đôi tình nhân tham gia trò chơi này. Những người độc thân không biết mất tích đâu rồi. Tất cả chức năng của điện thoại đều bị cấm. Chỉ có thể mở nhóm, không thể liên lạc với người khác. Ngay cả điện thoại báo động cũng không gọi được. Điều đáng sợ hơn là không biết khi nào thì cửa phòng đã đóng lại. Chúng tôi không thể mở ra được, bị nhốt hoàn toàn trong ký túc xá. Ngay khi tôi muốn đập cửa, điện thoại đột nhiên phát ra âm thanh dòng điện thưa thớt. Đột nhiên có một cảnh báo trong tai nghe. Bài kiểm tra thứ 2 vẫn chưa bắt đầu. Không được ra ngoài. Tôi không nghi ngờ gì. Nếu bạn không làm theo hướng dẫn, chờ đợi chúng ta là một con đường chết. Tô Hằng nói không bằng chúng ta nghĩ một chút. Các màn chơi tiếp theo sẽ có những gì? Tôi nghĩ rồi. Nếu là thử thách của cặp đôi, có lẽ trọng điểm là để kiểm tra tình cảm giữa những người yêu nhau. Giai đoạn đầu tiên kiểm tra sự hiểu biết và im lặng giữa nhau. Phía sau ước tính cũng tương tự. Có thể thử thách lòng tin của nhau. Nếu vậy, tôi rất tự tin. Tô Hằng nói. Nếu là tình cảm hơn người yêu, Tô Hằng nhất định là người chiến thắng cuối cùng. Cô ấy và bạn trai cô ấy lớn lên cùng nhau, quen biết hơn 10 năm, lại thi vào cùng một trường đại học. Bình thường ngay cả cãi nhau cũng không ổn lắm, là thần tiên chuyện trong mắt chúng tôi.
Lúc này, trong nhóm lại gửi tới một tin nhắn. Vòng đầu tiên của trò chơi đã loại bỏ 15 cặp đôi. Chúc mừng 35 cặp đôi còn lại. Bước vào vòng thứ 2 của trò chơi. Muốn gặp anh, luật chơi như sau. 1. Nữ sinh vào ký túc xá nam để tìm bạn trai. 2. Nam sinh không thể được đưa ra bất kỳ gợi ý nào cho nữ sinh. 3. Nữ sinh bắt tay sau khi tìm được bạn trai. Bắt tay 5 giây có nghĩa là nữ sinh xác nhận lựa chọn. Nếu chọn sai, nữ sinh sẽ thử thách thất bại. Lúc này cạch một tiếng cửa ký túc xá mở ra. Tôi và Tô Hằng ra khỏi ký túc xá. Ở hành lang, chúng tôi gặp thêm vài nữ sinh mà chúng tôi không biết. Mọi người mặt mũi đều trắng bệch. Cánh cổng của ký túc xá đối diện tự mở ra. Một hơi thở lạnh nhanh chóng tràn ngập. Ở hành lang, cửa ký túc xá mở ra một khe hẹp. Tất cả các chàng trai đều bị che mặt và đeo găng tay màu đen. Rõ ràng, đây là cách chúng ta thông qua những cánh tay được bỏ ở bên ngoài để tìm ra được bạn trai mình. Chúng tôi chỉ đơn giản là không thể vượt qua màu da hoặc cảm ứng để xác định danh tính. Có thể làm chỉ là một số thông tin cơ bản nhất. Ví dụ như kích thước của lòng bàn tay. Có một cô gái đã khóc ngay tại chỗ. Làm sao đây? Bạn trai tôi có thân hình rất bình thường. Không có gì đặc biệt cả. Cảnh báo xin vui lòng chọn xong trong vòng 10 phút. Vui lòng chọn ra bạn trai mình. Tô Hằng là người đầu tiên bước lên phía trước. Bạn trai của cô ấy khá đặc biệt. Ngón giữa đặc biệt dài. Tôi đã từng thấy Tô Hằng đan găng tay cho anh ấy, cho nên cũng nhớ được đặc điểm này. Quả nhiên, Tô Hằng lập tức tìm được đôi tay đó. Nắm chắc. Sau khi nghe thấy lời nói thành công, bạn trai anh ta lập tức tháo mũ trùm đầu ra. Hai người hào hứng ôm nhau. Và tôi cố gắng hết sức để nhớ lại những đặc điểm của bạn trai mình. Anh ấy thuận tay trái. Để tôi nhận ra anh ấy nhất định sẽ đưa tay trái ra. Nhưng anh ấy không phải là người duy nhất thuận tay trái. Có 3 người đưa tay trái ra. Khi tôi do dự, một cô gái cẩn thận đi đến một trong số đó, chọn một tay trước mặt, tự động đưa tay ra. Đột nhiên bàn tay kia nắm chặt lấy tay cô ấy. Nữ sinh sửng sốt, đẩy tay ra. Nhưng đôi tay đó cứ nắm chặt lấy tay cô ấy. 5 giây sau, cô gái mở to mắt, ngã thẳng xuống đất. Trong khi đó, nam sinh ở phòng khác cũng ngã xuống đất tử vong. Chỉ còn lại 2 người thuận tay trái. Chuyện gì vậy? Có người kêu lên. Tôi cũng hoảng hốt một lúc, nhưng tôi nhanh chóng nhớ ra. Quy tắc trong nhóm nói rồi, nếu chọn sai, nữ sinh sẽ thử thách thất bại, bởi vì nam sinh là bên lựa chọn thụ động. Vì vậy, theo quy tắc, nếu con gái chọn sai, họ sẽ không chốt. Chỉ có những nữ sinh đưa ra lựa chọn để ám hiệu cho bạn trai của mình thì mới coi là thử thách thất bại. Vậy là vừa rồi nữ sinh và bạn trai cô ấy đã chốt. Nếu vậy khi người đàn ông đằng sau cánh cửa phát hiện ra là nữ sinh đó không phải là bạn gái của mình, có thể cố ý kéo người ta đi chốt. Nếu mà như vậy, tương đương với loại trừ tùy chọn sai, tăng xác suất lựa chọn của nhiều bên. Nhìn thấy cảnh này, những người xung quanh cũng phản ánh lại. Hắn cố ý đấy. Hắn điên rồi. Một số người không thể không hét lên, tôi không thể chịu đựng được nữa. Tôi không muốn chơi trò chơi này nữa. Tất cả chúng ta có thể đoàn kết một chút không? Giết nhau như thế này, cuối cùng ai cũng là nạn nhân. Nhưng là vấn đề sinh tử. Mọi người đều trong nguy hiểm. Giết người đề ra, nó đã khơi dậy sự điên rồ trong lòng nhiều người. Nhiều người bắt đầu làm theo. Chắc chắn rồi. Ngay sau đó chúng tôi nghe thấy một nữ sinh khác hét lên. Tiếp theo là người thứ 3. Người thứ 4 liên tục có người chế tạo chiến lược này. Và tôi nhìn thẳng về phía một người đi tới. Khi những cô gái khác bắt tay, tôi nhận thấy người này là người duy nhất không dùng thủ đoạn dơ bẩn. Khi các cô gái khác đặt tay lên, lập tức vứt đi người thuận tay trái. Tôi tin tưởng bạn trai tôi. Đặt tay lên. Số 44, số 144 đã vượt qua vòng kiểm tra thứ 2. Giây tiếp theo, cánh cửa được đẩy ra. Bạn trai vừa gửi lời cảm thán sống sót. Một bên ôm chặt tôi. Nhưng thử thách vẫn tiếp tục. Bài kiểm tra thứ 2 kết thúc. Cặp đôi hiện tại 15 đội vòng 3 trò chơi bắt đầu. Nhiệm vụ đôi. Phòng thoát khỏi vòng thứ 3 trò chơi nhiệm vụ đôi. Phòng thoát. Tiếp theo, xin vui lòng chọn một ký túc xá để ở. Nhưng hãy nhớ, phải rời khỏi ký túc xá trong vòng 24 giờ. Chúng tôi biết đây có lẽ là cấp độ thứ 3. Không khí lại trở lại căng thẳng.
Sau khi Tô Hằng miễn cưỡng nói lời tạm biệt với tôi, chúng tôi vào phòng ngủ của bạn trai tôi. Lúc này, điện thoại di động báo hiệu đếm ngược 24 giờ đã bắt đầu. Thần kinh căng thẳng lâu như vậy, tôi thực sự muốn nói chuyện với bạn trai. Nhưng điều quan trọng nhất lúc này là tìm cách thoát ra. Nhị nữ đợi sau khi hoàn thành xong quy tắc quỷ quái này. Anh có chuyện rất quan trọng muốn nói với em. Bạn trai bỗng nhiên mở miệng. Vẻ mặt của anh ấy có chút căng thẳng. Tôi kiểm soát bản thân đừng nghĩ nhiều. Vậy thì chúng ta hãy nhanh chóng tìm cách thoát ra. Bạn trai lớn tiếng gửi giọng nói trong nhóm. Cho tôi một gợi ý. Lời nói vừa xong, dưới gầm giường đột nhiên xuất hiện một con rắn độc to bằng cổ tay, không ngừng đung đưa, đuôi rắn bò về phía chúng tôi. Tôi sợ đến mức không dám cử động. Bạn trai giục tôi leo lên. Con rắn này cũng quá lớn, chắc là có độc. Sau khi chúng tôi trèo lên giường nhanh nhất có thể, con rắn không nhúc nhích. Ngay chỗ cái thang chúng ta lên xuống, có vẻ như chìa khóa của nhiệm vụ là rớt nó, để chúng ta có thể ra ngoài. Lúc này hệ thống lại gửi tin nhắn tới. Rắn tự chốt sau khi cắn. Cấp độ lần này có thể một người thông qua. Chúng tôi đối mặt nhìn nhau. Hệ thống có nghĩa là có phải để một trong hai người chúng ta chốt không? Trong đầu tôi ngay lập tức nhảy ra một số hình ảnh rất đáng sợ. Ngay sau đó bạn trai nắm lấy tay tôi. Hệ thống sẽ không sai như vậy. Giải quyết vấn đề có lẽ rất nhiều người sẽ làm như vậy, nhưng không ai trong chúng ta. Không phải chứ? Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau rớt nó. Em cứ ở yên đây đi, để con rắn này cho anh xử lý. Cơ thể bạn trai hơi run rẩy. Tôi biết anh ấy cũng rất sợ rắn. Bạn trai tôi rút ra một con dao hoa quả. Xem ra hệ thống không quá điên cuồng. Vẫn là chúng ta có chuẩn bị công cụ. Bạn trai giơ dao lên, nhìn chằm chằm vào con rắn. Rắn phải đánh 7 tấc. Anh đã xem qua thế giới động vật. Anh biết. Không được, con rắn đó thô quá. Anh súng đó là tự mình nộp mạng đó. Chúng ta hãy tìm xem còn chiếc công cụ nào khác không. Rắn sợ hùng hoàng. Xem có rượu mạnh hay thuốc gì không. Mùi lớn hơn một chút. Ý hay đấy. Bạn cùng phòng của anh mấy ngày trước vừa mua một cái thuốc mỡ. Đặc biệt xấu xí có thể tìm chết người. Đặt ở đầu giường. Chúng tôi đã tìm được hộp thuốc. Xé bao bì. Một mùi hôi từ từ lan ra. Ngay cả tôi cũng cảm thấy chóng mặt khi ngửi thấy. Chúng tôi vứt hết gói thuốc mỡ đó xuống. Rất nhanh, hành động của con rắn dường như chậm lại một chút. Thật sự hữu dụng, có sự phấn khích trên khuôn mặt của chúng tôi. Sau đó bạn trai nhìn chằm chằm vào con rắn, nghĩ cách tấn công. Tôi mở điện thoại ra, xem trong nhóm có nhắc nhở gì mới không. Không ngờ Tô Hằng lại gửi tin nhắn, nhị nữ. Lòng người khó đoán, cẩn thận với bạn trai. Vừa rồi chân bạn trai tôi trượt một chút. Con dao trong tay hắn đã cắt tôi. Máu có mùi tanh, dễ dàng thu hút rắn nhất. Tôi không biết anh ta có cố ý không. Có thể là tôi nghĩ quá nhiều. Bạn để mắt đến bạn trai của cậu. Nếu bạn trai của cậu cầm dao nhờ cậu giúp đỡ, thì đừng tin vào. Vừa xem xong tin nhắn, bạn trai liền gọi tôi, nhị nữ, giúp anh một việc. Mà anh ấy đang cầm một con dao cắt trái cây trong tay. Giúp anh một việc, bạn trai gọi tôi. Anh ấy đang cầm dao cắt trái cây trong tay. Tôi đang ngẩng đầu lên khỏi màn hình, nhìn dáng vẻ của anh ấy, đột nhiên có chút sợ hãi. Tôi suy nghĩ về những lời của Tô Hằng. Không nghi ngờ gì, anh ấy đang muốn cống hiến tôi. Nhưng nếu người đàn ông trước mặt tôi cũng không phải là một người tốt, tôi thực sự không biết trên thế giới này còn có ai có thể tin được nữa. Có lẽ trong lúc sinh tử, tin tưởng một người như vậy nghe có vẻ hơi buồn cười. Nhưng trong lòng tôi của thật có một ý nghĩ như vậy. Nếu anh ấy không thể tin, tôi tình nguyện chết. Có chuyện gì vậy, nhị nữ? Anh ấy nghi hoặc hỏi tôi. Tôi lắc đầu, nuốt nước miếng. Không có gì đâu. Anh ấy cúi đầu xuống, đột nhiên nhanh chóng cắt một cái trên tay mình. Tôi không kịp ngăn cản, đau như bị cắt tim vậy. Lát nữa anh sẽ dùng mùi máu để thu hút sự chú ý của rắn. Anh ấy nói, em hãy nhân cơ hội dùng con dao này đâm nó. Chính là cái đốm đó. Nhìn thấy chưa? Đó chính xác là 7 tấc của nó. Nếu không tìm được thời điểm thích hợp, em phải nhanh chóng chạy lên trên. Tôi hốt hoảng nhìn anh ấy, sợ hãi và mất mát. Anh ấy cười, hãy tin anh sẽ không sao đâu. Được, tôi chỉ có thể nói như vậy. Bạn trai nhảy lên giường bên cạnh,
nhanh chóng trèo xuống giường. Rắn mặc dù động tác chậm lại rất nhiều, nhưng vẫn đuổi theo anh ấy ra ban công. Tôi cũng vội vã xuống giường, đuổi theo con rắn. Trước cuộc khủng hoảng tuyệt đối, sự thanh minh chưa từng có trong đầu tôi. Vô cảm được đặt đến mức tối đa. Chúng ta đều đánh cược. Vòng này có thể một người thông qua. Nếu lúc này tôi đột nhiên rời đi, để cho anh ấy bị cắn, cho dù anh ấy đã chết, vậy thì tôi cũng có thể thông quan. Tôi cá là bạn trai đáng tin. Bạn trai cũng đánh cược tin tôi. Chúng ta không thể thua. Tôi không biết dũng khí từ đâu ra. Đuổi theo sinh vật khiến tôi sợ hãi. Nhưng tôi vẫn chậm hơn một bước. Con rắn quay đầu lại, cắn vào bắp chân tôi. Tôi trực tiếp ngồi xuống đất. Rắn chót rồi, cửa mở rồi. Khi chúng tôi ra ngoài, Tô Hằng và bạn trai cô ta đã đợi ngoài cửa. Nhưng sắc mặt của hai người đều không được tốt lắm. Tô Hằng cũng bị cắn. Mọi người đến sau. Điện thoại truyền tới âm thanh. Tổng cộng có 5 cặp đôi vượt qua vòng thử nghiệm này. Chúc mừng. Nọc rắn không gây nguy hiểm đến tính mạng, nhưng nó sẽ ảnh hưởng đến hành động. Vui lòng buộc vết thương bằng túi hoặc khăn tay kịp thời. Nghe được nửa câu đầu, chúng tôi miễn cưỡng thở một hơi nhẹ nhõm. Nhưng nghe được nửa câu sau, chúng tôi lại bắt đầu rơi vào trạng thái lo lắng cực độ. Xử lý vết thương một cách đơn giản, chúng tôi biết đây có thể là một hành động vô ích. 2 vòng kiểm tra tiếp theo chắc chắn sẽ còn nguy hiểm hơn. Lúc này di chuyển không tiện, xác suất sống sót giảm đi rất nhiều. Lúc này trong điện thoại lại truyền ra một tin tức nặng nề. Còn lại 5 nam 5 nữ có thể chia tay tập hợp lại, tham gia thử nghiệm tiếp theo. Thảo nào vòng trước có thể một mình thông quan. Thì ra khi hệ thống mở, hóa ra là để tiến hành thành lập một tổ đội mới. Người ở hiện trường lập tức náo loạn. Tôi cũng lướt nhìn nhanh tình hình hiện trường. 2 người đàn ông khác cũng bị thương. Và bạn gái của họ. Mắt nhìn vào bạn trai của tôi và Tô Hằng. Không biết đang nghĩ gì. Tô Hằng không ai nhìn. Cúi đầu xuống, tôi không biết cậu ấy đã trải qua những gì. Nhưng tôi có thể cảm nhận được sự bất thường từ cậu ấy. Hơi thở của sự tuyệt vọng. Tô Hằng hắn ngẩng đầu lên, nhìn tôi trước, rồi nhìn bạn trai. Cái nhìn đó tôi không thể diễn tả được. Vừa yêu vừa hận, có tuyệt vọng và cầu xin. Bạn trai của cậu ấy đừng quá đà. Lập tức bình tĩnh nói Tô Hằng. Chia tay đi, em đừng trách tôi. Xảy ra ngoài ý muốn, Tô Hằng nhanh chóng trả lời nhẹ nhàng. Tôi biết anh yêu tôi. Em sẽ không trách tôi chứ, đúng không? Chúng ta có 10 năm tình cảm. Chắc là em muốn tôi sống tiếp, anh ta hoảng hốt nói. Hơn nữa khi chúng ta tách ra, không nhất thiết, em không thể sống được, chúng ta có thể sống sót. Lời hắn vừa dứt, đột nhiên hai mắt mở to không thể tưởng tượng được. Trước khi ngã xuống, chị Xuân cuối cùng hét mạnh với tôi một câu, hãy sống tốt.